Phần tiếp theo chúng ta sẽ tìm hiểu về việc xử lý âm thanh. Thật ra đây là cũng cái cách để chúng ta né bản quyền. Chút đỉnh như lúc nãy mình có nói thì các bạn sử dụng những cái phần âm thanh với hình ảnh mà chúng ta né bản quyền thì chúng ta nên cân nhắc sử dụng, tại vì chúng ta vẫn có thể bị report. Nếu chúng ta dùng dưới 30 giây thì hoàn toàn ok, không sao cả. Nhưng mà nếu chúng ta nhiều hơn thì chúng ta vẫn bị người chủ sở hữu của cái bản quyền âm thanh hình ảnh họ sẽ báo cáo với là YouTube thì chúng ta sẽ bị phạt. Tuy nhiên mình vẫn nói sơ về cái vấn đề về âm thanh. Thì các bạn xem hình thì các bạn sẽ thấy đây là cái phần âm thanh gốc. Thì chúng ta sẽ có cách sử dụng như sau. Thứ nhất là chúng ta có thể là dùng đổi cái beat, đó là cái cao độ. Thì các bạn thấy nè, cái âm thanh nó sẽ bị có những cái tần số nó bị nhảy lên nhảy xuống khác một chút. Thực ra cái hình này mình dùng nó co giãn nó không có đúng lắm, nhưng mà mình diễn giải để cho các bạn dễ rõ hơn, dễ mường tượng. Thì cái này cái thời gian, cái thời lượng nếu mà dùng beat này thì chúng ta sẽ thời lượng nó cũng ngang bằng với lại thời lượng gốc. Có nghĩa là cái audio gốc này nếu mà là gần 4 phút thì cái này nó cũng gần 4 phút luôn. Rồi thì cái này nó cũng sẽ làm biến đổi cái giọng đi. Nếu có một cái tỷ lệ phần trăm nhất định nào đó thì nó sẽ biến đổi giọng thành một cái giọng khác hoàn toàn. Rồi phần thứ hai chúng ta sẽ tìm hiểu về cái việc thay đổi tốc độ, speed và tempo. Thì speed này cái tốc độ và cái phần nhịp này, nhịp điệu là nó cũng nếu mà các bạn dùng phần trăm, tỷ lệ phần trăm thì nó cũng gần như là tương đương nhau, nó hầu như không sai lệch nhiều. Ở 15 cái này đổi 15% thì dùng cái kia nó cũng gần như 15% luôn. Thì nếu mà các bạn dùng như vậy thì cái phần chiều cái thời gian nó sẽ bị rút lại hoặc là nó giãn ra. Nếu mà phần trăm của bạn để con số dương thì cái thời gian nó sẽ rút lại, nếu số âm thì cái thời gian nó sẽ bị giãn ra. Rồi thì theo cái kinh nghiệm của mình thì đối với tỷ lệ âm thanh của Việt Nam mình nó khoảng tầm trong 15 đến 20%. Còn đối với tiếng Anh thật ra nó cũng là chung chung, nhưng mà còn những cái tiếng khác thì mình nói luôn là tiếng Anh, tiếng Mỹ thì thường nó nằm ở tầm 20 đến 25%. Có nghĩa là chắc họ có thể là phát âm nó quá chuẩn hay như thế nào đó, nhưng mà bắt buộc phải tỷ lệ trên này thì cái khả quan cái việc chúng ta xử lý thì nó mới có khả quan hơn. Rồi thì khi mà chúng ta đẩy cái phần trăm này thì cái thời gian nó cũng bị rút ngắn, và nhiều khi chúng ta nghe nó sẽ quá nhanh hoặc quá chậm, thì chúng ta có thể là phối hợp thay vừa dùng beat và vừa tempo Thì cái tỷ lệ dùng tempo mình nói về cái beat với lại cái tempo. Thì cái phần beat này nếu bạn đổi cái âm thanh thì nghe cái giọng nó khác biệt lắm. Ví dụ như mình lấy một cái người nghệ sĩ nào đi, mình lấy ví dụ như anh Đàm Vĩnh Hưng đi chẳng hạn. Nếu mình dùng beat 15% hay là 20% gì đó thì lúc đó là cái giọng cái âm thanh audio nó bị biến đổi giống như là một người con, người cháu của ảnh. Nó có một cái phân cấp rõ ràng hơn. Rồi còn nếu mà dùng tempo, dùng nhịp thì cũng thay đổi 15%, cái thời gian nó cũng y chang như thế, nhưng mà nó giống như người anh em, có nghĩa là anh chị em, có nghĩa là những người kế cận ảnh. Thì cái giọng nó tương đối là ok, chỉ có cái là nó hơi nhanh chút hoặc là nó hơi chậm là do cái thời gian nó bị thay đổi ở đây. Rồi chúng ta sẽ tìm hiểu về cái phần mềm Audacity. Thì các bạn có thể là tải phần mềm này. Thì phần mềm là được đính kèm trong cái khóa học là ở bên trên trang web. Rồi chúng ta chạy phần mềm Audacity. Ở đây mình có tải sẵn một cái audio tâm sự với người lạ, Tiên Tiên Cookie. Đây, mình cầm kéo thả vào thì đây là bản gốc, các bạn có thể nghe. Ok các bạn ha. Rồi mình sẽ Ctrl A quét khối và dùng cái hiệu ứng là đẩy độ cao, change pitch. Thì các bạn sẽ xem mình chỉnh 20 chẳng hạn. Rồi thì bạn thấy cái thông số nó hơi nhỉnh một chút đó, nó nhảy chút. Rồi các bạn có thể nghe nghe giọng nó có vẻ nó nhão nhão rồi một tí ha, nó không còn. Rồi
lúc trước thì các bạn sẽ vượt qua được ha. Tuy nhiên hiện nay cái cơ chế đó nó không còn hiệu quả nữa ha. YouTube đã fit rồi thì bắt buộc bạn phải kết hợp hoặc là bạn sử dụng những cái công nghệ phía dưới. Rồi mình Ctrl Z lại là trở về góc ban đầu. Đó. Rồi thì chúng ta sẽ thử với lại hiệu ứng tốc độ nha, là speed phần trăm thì chúng ta sẽ cho 15% đi. Rồi thì các bạn sẽ nghe thử. Cái này nó sẽ không còn là cô Tiên Tiên nữa ha. Rồi chúng ta sẽ quay lại với cái hiệu ứng tiếp theo là thay đổi nhịp điệu, thì chúng ta cũng 15% luôn. Đấy, thì cái thời gian nó cũng thay đổi y chang như là với lại cái phần tốc độ thôi, nhưng mà chúng ta sẽ nghe thử. Có nghĩa là nó cũng như là cái cô Tiên Tiên đó, nhưng mà cổ hát nhanh lên một chút. Ok không các bạn? Tuy nhiên là các bạn có thể sử dụng kiểu này để lách qua mà người nghe họ tạm chấp nhận được. Nhiều khi mình hướng dẫn các bạn thì các bạn cảm nhận nó nhanh rồi, bạn nghe rồi bạn thấy nhanh, nhưng nhiều khi đưa một cách ngẫu nhiên thì các bạn sẽ khó phân biệt, chứ không phải là không phân biệt. Chỉ những người chuyên nghiệp hoặc là nghe quen thuộc quá thì bạn sẽ phân biệt ha. Rồi cái đó là phần chúng ta cho con số dương. Thì bây giờ chúng ta sẽ có thử con số âm vẫn được. Đây 4 phút 15 thì chúng ta đây thì nó sẽ kéo dài hơn. Đó các bạn thấy không? Được kéo dài hơn. Rồi chúng ta sẽ nghe thử. Nhưng mà cái nhịp điệu nó chậm hơn. Tuy nhiên cái giọng này nó gần như là cái cô Tiên Tiên như mình đã nói ha. Thì đây là cái quá trình trải nghiệm nên mình nhận thấy như thế. Về cái việc thông số thì bắt buộc các bạn phải tầm trên con số này. Nhiều khi các bạn bây giờ là tiếng Việt bắt buộc các bạn phải tầm khoảng 17 trở lên bạn mới an toàn cao. Chỉ còn 15% nó cũng chỉ là đạt tỷ lệ là 64 thôi, chứ không có được cao như trước nữa. Rồi thì cái này các bạn phải trải nghiệm, có nghĩa là mỗi audio khi bạn đưa lên bạn sẽ có một cái kênh để test. Khi bạn up lên bạn test có bị bản quyền gì hay không thì bạn sẽ xử lý tiếp về cái phần đó ha. Ví dụ như bản quyền về audio thì bạn sẽ xem xét lại về cái cách chúng ta tăng cái tỷ lệ ha.